Có một kho báu vô giá mà tiền bạc không thể mua được, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể vun đắp mỗi ngày từ chính gian bếp của mình. Đó là gì nhỉ? Một ngày mới đã đến rồi nè. Xin chào cả nhà nha. Các bạn đã thức dậy chưa nè? Sài Gòn nơi mình sống luôn náo nhiệt từ sáng sớm ha. Có lẽ mình đã quen nhịp sống này và luôn dậy sớm. Hôm nay thì mình cùng với con gái đi mua sắm ở siêu thị nè. Mua thực phẩm chuẩn bị cho một tuần mới nha. Gia đình của mình thì có 3 bữa ăn trong một ngày và 7 ngày trong tuần. Tất cả các bữa ăn đều tự nấu ở nhà, nên mình cần chuẩn bị thực phẩm đầy đủ cho việc nấu ăn đó mà. Và có 2 thứ mà mình không tiếc tiền khi chi tiêu. Đó là chi tiêu dành cho việc học của con và chi tiêu dành cho việc ăn uống của gia đình. Trong dòng chảy hối hả của cuộc sống hiện đại nha, có lẽ không gì quý hơn những khoảnh khắc gia đình quây quần bên mâm cơm ấm cúng ha. Đó không chỉ là nơi sẻ chia những câu chuyện vui buồn, mà còn là nơi tình yêu thương được thể hiện cách dung dị và chân thành nhất, đúng không ạ? Và mình biết rằng chất lượng của mỗi món ăn trên mâm cơm ấy chính là một phần của lời yêu thương không cất thành lời đó mà. Bạn có nghĩ như mình không nha? Khi chúng ta cẩn thận lựa chọn từng miếng thịt tươi ngon, từng mớ rau xanh mướt, từng loại trái cây căng mọng, chúng ta không chỉ đang chuẩn bị một bữa ăn mà là đang gửi gắm vào đó tất cả sự quan tâm, lo lắng cho sức khỏe của những người thân yêu nè. Mình muốn chồng của mình có đủ sức mạnh để gánh vác gia đình, muốn con của mình lớn lên khỏe mạnh, thông minh nha. Có lẽ bạn cũng như mình ha, cũng có những điều mong muốn, đúng không ạ? Mình thì luôn quan điểm đừng ngần ngại chi thêm một chút để đảm bảo rằng mỗi bữa ăn đều là một bữa ăn vàng cho sức khỏe. Bởi lẽ những gì chúng ta ăn vào sẽ trực tiếp nuôi dưỡng cơ thể và quyết định đến năng lượng cũng như sức đề kháng của mỗi thành viên trong gia đình mà ha. Một cơ thể khỏe mạnh là nền tảng vững chắc để mỗi người có thể theo đuổi ước mơ nè, tận hưởng cuộc sống và cùng nhau xây đắp một gia đình hạnh phúc. Bạn có nghĩ như thế không ha? Hãy để bữa cơm không chỉ là no bụng mà còn no cả tình yêu thương và sự quan tâm. Bởi vì có sức khỏe là có tất cả, và tình yêu dành cho gia đình xứng đáng những điều tốt đẹp nhất, bắt đầu từ những lựa chọn thực phẩm chất lượng mỗi ngày nè. Sữa chua ngon đúng không? Mình mua về mình ăn từ từ ha. Con với anh hai là ai cũng thích sữa chua, mà sữa chua cũng tốt cho sức khỏe nữa mà ha. Sữa Yogurt ngon không? Tiêu thụ nhiều nhất ha. Sống giữa Sài Gòn rất là náo nhiệt ha. Mỗi ngày đều đi làm này và làm rất là nhiều cái công việc khác cũng như chăm sóc gia đình, làm cho mình cảm thấy lúc nào cũng có thể là căng thẳng, mệt mỏi. Tuy nhiên cảm thấy sau một ngày làm việc vất vả ha, trở về gia đình, chăm sóc gia đình và nấu những bữa ăn ngon, cũng như chuẩn bị một cái tủ lạnh có đầy đủ đồ ăn để cho mình chăm sóc gia đình nè, và giúp cho gia đình có được những bữa ăn, những bữa cơm nhà ngon lành, sum họp cùng nhau vào mỗi ngày ha. Điều đó làm cho mình cảm thấy rất là vui. Tủ lạnh để chuẩn bị đầy đủ đồ ăn như vậy là thích lắm, yên tâm hẳn luôn. Dù mình có đi đâu làm gì thì mình cũng đã có sẵn đồ ăn để khi mà gia đình mình cần mình lấy ra mình nấu thôi ha. Gì sẽ xảy ra nếu một ngày bữa cơm gia đình biến mất khỏi cuộc sống của chúng ta? Mình có tưởng tượng ra như vậy đó. Sài Gòn thì luôn nhộn nhịp ha, và mình thì cũng phải vận động liên tục theo nhịp sống này. Nhưng đôi khi mình tự hỏi điều gì khiến mình có thể hàng ngày dậy sớm từ 4-5 giờ sáng, nấu ăn ngày 3 bữa trong suốt hơn 17 năm qua, từ ngày kết hôn, sinh con và nuôi con cho đến nay. Trong cuộc sống hiện đại có thật nhiều xô bồ và cám dỗ, việc giữ gìn ngọn lửa yêu thương trong gia đình trở nên vô cùng quan trọng mà. Và một trong những cách đơn giản nhưng hiệu quả nhất để làm điều đó chính là duy trì những bữa cơm gia đình ấm cúng, phải không ạ? Bạn có nghĩ giống như mình không nè? Bữa cơm gia đình không chỉ là nơi để các thành viên cùng nhau thưởng thức những món ăn ngon, mà còn là khoảng thời gian quý báu để giao tiếp, chia sẻ và kết nối tình cảm mà ha. Khi cùng nhau chuẩn bị bữa ăn, cùng nhau dọn dẹp, chúng ta tạo ra những kỷ niệm chung nè. Những kỷ niệm chung đó ha, những khoảnh khắc đáng nhớ nha. Trong bữa cơm của gia đình, những câu chuyện được kể, những nụ cười được trao và những lo lắng được sẻ chia. Gia đình của mình thì nghĩ điều đó chính là cơ hội để cha mẹ lắng nghe con cái, để vợ chồng thấu hiểu nhau hơn ha. Những lời động viên, những lời khuyên nhủ chân thành trong bữa cơm có sức mạnh to lớn lắm nha.
giúp mọi thành viên của gia đình cảm thấy được yêu thương nè, được ủng hộ và có thêm động lực để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Chúng ta đừng để những bận rộn của cuộc sống cuốn trôi đi những giá trị thiêng liêng của bữa cơm gia đình, phải không ạ? Hãy dành thời gian quý giá để cùng những người thân yêu quây quần bên mâm cơm, bởi đó chính là nơi yêu thương được nuôi dưỡng và lan tỏa ha. Hôm nay ha làm món thịt heo, heo quê nha, và kho với rim đó, rim với nọn tôm nha. Đó là nền tảng vững chắc cho một gia đình hạnh phúc và bền vững nè. Và mình nghĩ giữ lửa yêu thương từ những bữa cơm nhà để mái ấm gia đình mãi là nơi bình yên và hạnh phúc nhất trong cuộc đời của mỗi người chúng ta, phải không ạ? Mình thì hay nói đùa, chồng và các con của mình là những người khó tính nhất trong việc ăn uống luôn, chiều chuộng rất là khó khăn nha. Nhưng với món ăn hôm nay, họ cũng phải khen ngợi với món ăn quê dân dã này nè. Người ta thường nói căn bếp là trái tim của ngôi nhà, là nơi giữ lửa yêu thương nha. Với gia đình của mình điều đó quả thực không sai. Và ngọn lửa ấy thường được thắp lên bởi những món ăn bình dị, thấm đượm tình cảm của vợ và của mẹ dành cho chồng, cho các con ha. Một trong số đó không thể không kể đến món ba rọi quê rim với tôm nha, ngon lành lắm luôn. Món ăn nghe qua thì đơn giản, nhưng để có được nồi thịt rim tôm đậm đà thấm vị, đòi hỏi người nấu cũng phải bỏ vào đó không ít công sức và sự tận tâm đâu nè. Mình thì mỗi lần nấu món này đều rất là cẩn thận, từ khâu chọn thịt nè, chọn tôm, đến việc nêm nếm gia vị, canh chỉnh lửa, tất cả đều được thực hiện một cách rất là tỉ mỉ nha. Và thành quả luôn khiến cả nhà phải suýt xoa, làm mình tự hào ghê gớm luôn. Miếng thịt ba rọi óng ả, mềm mại, vị béo ngậy, lại quyện với vị ngọt tự nhiên của tôm tươi. Nước sốt thì sền sệt ha, đậm đà, rưới lên cơm trắng nóng hổi thì đúng là ngon hết sảy luôn. Cơm gà thịt ngon khi có một nồi canh ngon ha. Hôm nay mình sẽ nấu canh bí đao với tôm. Tôm mình tao qua rồi ha. Và bây giờ mình chờ nước sôi, mình cho bí đao vào. Bí đao đây ha. Mùa này thì ăn bí đao là ngon hết sảy luôn. Bí đao nó mát mà. Nấu với tôm nữa, vừa ngọt mà vừa mát nữa. Vị canh rất là thanh mát ha, dễ chịu ha. Những cái lát mỏng như vậy ha. Thì khi nước sôi mình cho vào thì bí đao sẽ rất là nhanh chín và nó giữ được cái lượng vitamin cần thiết ha. Tôm này tươi và nhiều gạch á, nên thấy màu canh đẹp ha, gạch nó đỏ hồng ha. Sôi rồi ha, bây giờ mình cho bí đao vào nè. Và khi nấu một món ăn gì và muốn cho rau củ nó xanh tươi, nhìn nó đẹp á, thì mình phải cho trong canh, trong nước luộc đó ha. Muối nha. Canh mà nấu chung với tôm tươi á thì nó ngọt nước lắm ha. Nên nói với nồi canh này thì mình chỉ cần cho thêm một ít muối nữa là nó ngọt liệm luôn á. Nó ngọt, vị ngọt tự nhiên, rất là thanh mát. Ăn thì cứ ăn tới đâu là cảm thấy mát rượi tới đó. Mình hay ví von như vậy đó, cho những bữa cơm nhà ha. Tuy đơn giản nhưng mà rất chất lượng từ những cái nguyên liệu tạo nên món ăn đó mà. Chồng của mình ha, một người vốn không hay khen vợ.
cũng phải thốt lên rằng món này của vợ đúng là tuyệt đỉnh. Còn các con thì khỏi phải nói, đứa nào đứa nấy cũng ăn tù tì 2-3 chén cơm. Nhìn cả nhà quay quần bên mâm cơm, tiếng cười nói rộn rã, mình cảm nhận được một niềm hạnh phúc thật là lớn lao luôn nha. Chính những bữa ăn giản dị như thế này đã gắn kết các thành viên trong gia đình lại gần nhau hơn nè. Căn bếp nhỏ bé của mình không chỉ tạo ra những món ăn ngon, mà còn là nơi lan tỏa hơi ấm, tình yêu thương và vun đắp cho hạnh phúc gia đình. Yêu gia đình của mình nhiều lắm luôn nha.